Chào mừng các cậu đến với kênh Thì Sao Nhỉ? Tớ là Hồng Xiêm, người dẫn kênh. Ừm, Mặc dù đã quen biết một người từ rất lâu, nhưng đôi lúc cậu lại cảm thấy mình chẳng hiểu gì về họ. Cậu đã bao giờ rơi vào tình huống như vậy chưa? Cậu có bao giờ tự hỏi tại sao lời nói và hành động của một người đôi lúc không đi liền với nhau? Họ nói một đằng và làm một nẻo. Cậu có nhận thấy đôi lúc chính bản thân cậu cũng rơi vào tình huống tương tự không? Để giải quyết những tình huống thế này, hãy cùng tớ đi tìm hiểu về sự thấu hiểu nhé. Thấu hiểu có nghĩa là sự hiểu biết sâu sắc về một điều gì đó. Nó đi kèm với khả năng nắm bắt được bản chất, cảm xúc hoặc ý nghĩa ẩn sâu trong một tình huống, một con người hay là một vấn đề nào đó. Việc thấu hiểu bản thân giúp cậu có thể phân biệt rõ ràng giữa danh tính, nghĩa là những gì thể hiện ra bên ngoài, giống như một lớp mặt nạ, và con người thực sự, tức là bản chất, suy nghĩ, giá trị bị ẩn giấu sâu bên trong. Thế nhưng để thấu hiểu chính mình, nó đòi hỏi cậu phải quan sát, suy ngẫm. Đôi khi cậu cũng cần phải đối mặt với những góc khuất, những phần mà trước giờ cậu đã luôn chối bỏ. Cái gì cũng có cái giá của nó. Tuy khó, nhưng một khi đã rõ thì nó giống như bật đèn trong bóng tối ấy. Cậu có thể thấy mọi thứ rõ ràng, cậu sẽ mạnh mẽ và tỏa sáng từ bên trong. Vậy thấu hiểu người khác để làm gì? Tớ là một đứa rất thích tìm hiểu về tâm lý của những người xung quanh. Nghĩa là tớ rất muốn biết họ nghĩ gì, điều gì đã khiến cho họ có suy nghĩ và hành động như thế. Tớ muốn biết để xem liệu tớ có thể giúp đỡ gì cho họ, có thể làm gì đó giúp họ có những thay đổi tích cực hơn. Thế nhưng có một ngày, khi tớ đang cố gắng giúp đỡ một người, tớ bỗng nhận ra cảm xúc của họ tụt nhanh hơn cả đồng pi rớt giá. Có vẻ như sự giúp đỡ của tớ chỉ khiến cho họ chìm vào đau khổ hơn gấp nhiều lần. Và có điều gì đó không đúng ở đây. Tại sao họ lại đau khổ hơn khi mà tớ đang cố gắng giúp đỡ họ? Và tại sao tớ lại cố gắng làm điều gì đó với cuộc đời của một người khác cơ chứ? Đây là lúc mà tớ nhận ra chính tớ cũng chẳng hiểu gì về mình và những hành động của mình. Thế là tớ quyết định dành thời gian để tìm hiểu về chính mình trước. Và cậu biết tớ đã phát hiện ra điều gì không? Cái suy nghĩ giúp đỡ để người khác tốt lên khiến tớ cảm thấy mình giống như một vị thần toàn năng, sự tồn tại nào đó đặc biệt hơn những người khác, những người mà tớ yêu thương. Thế thì sự giúp đỡ này của tớ là không đơn thuần, nó sặc cái mùi danh vọng và còn cả mùi của sự ngu dốt nữa. Tớ đã quên luôn sự bình đẳng và tôn trọng. Tớ quên mất họ độc lập, tự do. Tớ quên mất họ có cái quyền được mắc những sai lầm, được đau khổ. Và họ cũng có nghĩa vụ phải đứng lên sau những đổ vỡ ấy. Đời này là thế, khi người ta biết mình ngu, cũng là lúc mà người ta khôn hơn một tí. Tớ lập tức từ bỏ cái việc mong muốn giúp đỡ một ai đó. Tớ nào có phải một vị thần. Bây giờ thì thoảng tớ vẫn dành thời gian để suy ngẫm và tìm hiểu về những người khác, nhưng chỉ một vài người thôi. Và lần này tớ dùng sự thấu hiểu để chấp nhận họ, chấp nhận những quan điểm khác biệt, tôn trọng con đường mà họ đang đi và tin tưởng họ sẽ tìm được câu trả lời phù hợp với chính họ. Thế thì phải làm thế nào để thấu hiểu được một người? Để thấu hiểu được một người, cậu cần phải quan sát thật tỉ mỉ về họ. Thông qua việc quan sát, cậu có thể sẽ hiểu được phần nào về thái độ của họ đối với vấn đề, cách mà họ nhìn nhận về thế giới và những điều mà họ xem là có giá trị. Đây là những quan điểm định hình nên tư duy và hành động ở một người. Những trải nghiệm, sự phân biệt và thái độ ở mỗi người là khác nhau, vậy nên cách hành xử của họ cũng sẽ khác nhau, mặc dù sự việc xảy ra với họ là như nhau. Nếu cậu để ý thì cách một người tiêu tiền cũng nói lên ít nhiều về các quan điểm này ở họ. Có những người họ coi trọng việc ăn uống, mỗi ngày họ có thể bỏ ra 50k cho một cốc trà sữa, lại cũng có những người dành 50k này để mua 30 viên gạch đỏ. Trà sữa hay gạch đỏ, cái nào quan trọng hơn thì tùy thuộc vào quan điểm của mỗi người. Thế nhưng cậu cũng đừng quá ngạc nhiên khi một đứa sống nhờ trà sữa lại từ bỏ việc uống trà sữa để dành tiền mua gạch. Bởi vì các quan điểm này ở mỗi người sẽ luôn có sự thay đổi, và nó thay đổi tùy thuộc vào những gì mà người ta được học, những trải nghiệm và cả môi trường mà họ đang sống. Vậy nên đôi khi sẽ xảy ra những trường hợp thế này. Cậu đã quen biết một ai đó từ rất lâu về trước nhưng không hề thân thiết. Mãi cho đến sau này, khi vô tình gặp lại nhau ở đâu đó, nói với nhau một vài câu chuyện, cậu đã cảm thấy như cậu đang nói chuyện với tri kỷ của cuộc đời mình. Cậu tự hỏi sao mình không phát hiện ra điều này sớm hơn nhỉ? Thế nhưng cậu không bao giờ có thể tìm thấy họ sớm hơn, và điều này cũng chẳng có gì là lạ. Đủ nắng thì hoa mới nở. Mọi thứ đều cần phải đúng thời điểm. Thời điểm này là lúc mà hai người có những điểm tương đồng nhất định trong cách nhìn nhận về bản thân, cách nhìn nhận về thế giới và các giá trị trong cuộc đời. Cậu có thể phần nào đó thấu hiểu được họ, và ngược lại, họ cũng vậy.
Các vấn đề của một người thông thường được chia thành 3 nhóm chính. Vấn đề về sức khỏe bao gồm sức khỏe vật lý và sức khỏe tinh thần, vấn đề về tình cảm, các mối quan hệ, cuối cùng là vấn đề về tiền bạc, sự nghiệp. Hãy tìm hiểu thái độ, cách nhìn nhận và điều gì mà họ coi trọng trong 3 vấn đề này. Vậy là cậu đã hiểu đại đại về một người rồi đấy. Để tớ kể cho cậu nghe một câu chuyện. Tớ có một người bạn, nó sinh ra và lớn lên ở một vùng núi nghèo khó. Mỗi lần bọn tớ nói chuyện, câu đầu tiên mà nó mở miệng ra luôn là không có tiền. Nó cũng từng có những trải nghiệm không tốt đẹp khi bị người khác phớt lờ và gây khó dễ chỉ vì nó không có tiền. Nó làm việc rất chăm chỉ và tiết kiệm. Thế nhưng đa phần tiền bạc của nó lại không được sử dụng cho chính bản thân nó. Nó để dành tiền bạc của mình cho những người mà nó coi là gia đình. Kể cả những người đó có đối xử rất tệ với nó cũng vẫn sẽ cho đi bất cứ khi nào họ ngỏ lời. Tớ đã từng đặt ra rất nhiều câu hỏi như là tại sao nó, một người coi trọng tiền bạc với câu cửa miệng là nghèo, nhưng lại sử dụng những đồng tiền nó vất vả kiếm được để phục vụ mục đích cho những người không coi trọng nó. Để giải đáp thắc mắc cho câu hỏi này, có lẽ ta nên bắt đầu tìm hiểu từ những trải nghiệm của nó. Bởi vì nó nghèo, cộng thêm việc sở hữu những trải nghiệm tồi tệ với sự nghèo nàn, vậy nên có thể thấy nó rất sợ hãi việc không có tiền. Điều này dẫn đến việc nó có suy nghĩ khá là thực dụng và coi trọng tiền bạc, cuối cùng dẫn đến hành động là nó cực kỳ tiết kiệm, dè sẻn. Sinh ra và lớn lên ở một làng quê nghèo, việc kiếm tiền không phải là một điều dễ dàng, cộng thêm nỗi sợ hãi, nên nó làm việc rất chăm chỉ. Đôi khi nó có thể đánh đổi cả sức khỏe của bản thân chỉ để kiếm thêm một chút. Thế nên tôi có thể hiểu được rằng sự chăm chỉ quá mức, sự tiết kiệm quá đáng, hay kể cả những câu than vãn của nó về chuyện tiền bạc, thực tế đều đến từ sự sợ hãi việc không có tiền. Còn đối với vấn đề tình cảm, bất cứ ai cũng có thể dễ dàng nhận thấy nó đặt gia đình cao hơn cả tiền bạc và cao hơn cả chính bản thân nó. Bất chấp việc người đó, họ thiếu sự tôn trọng với nó cũng sẵn sàng đáp ứng các nhu cầu của họ, cho dù những nhu cầu ấy có phần vô lý và không cấp thiết. Tớ thật sự không biết nó đã trải qua những việc gì, nhưng tớ có cảm giác như nó coi việc hy sinh, chịu đựng này giống như giá trị duy nhất mà nó có. Có thể nó cũng giống như tớ, trải qua một tuổi thơ với tình yêu thương không đầy đủ chăng? Có thể việc hy sinh này là điều duy nhất khiến cho nó có cảm giác được những người khác yêu thương và chú ý tới chăng? Nếu thật sự là như vậy, thì mối quan hệ của nó chỉ giống như là một cuộc giao dịch, nơi mà hai bên cùng có lợi, một bên nhận về sự hy sinh, bên nhận về sự chú ý. Cuối cùng là đối với sức khỏe của nó. Cậu đã từng nghe những người giàu có nhất thế giới nói về sức khỏe chứ? Chiếc giường đắt nhất là chiếc giường bệnh. Cậu đã nghe thấy câu này bao giờ chưa? Thế nhưng sức khỏe lại là vấn đề mà nó xếp cuối cùng. Dùng sức khỏe để đổi lấy tiền bạc, dùng tiền bạc để đổi lấy tình yêu. Thì sức khỏe hết là lúc mà tiền bạc hết, và cũng là lúc mà tình yêu đi mất. Thế giới này thực sự vận hành như thế sao? Thật ra trước khi suy ngẫm kỹ về những điều này, tớ chỉ cảm thấy một điều là nó thật sự ngu ngốc. Nhiều lúc sự ngu ngốc này của nó còn khiến tớ cảm thấy tức giận, vì nó lặp đi lặp lại quá nhiều lần, và mỗi lần lặp lại sự việc càng đi xa hơn so với lúc ban đầu. Thế nhưng bây giờ tớ lại cảm thấy nó thật đáng thương. Có lẽ nếu tớ thực sự ở trong hoàn cảnh đó, tớ cũng sẽ hành động y hệt. Tớ cũng không biết nữa. Nó mang trong mình đầy nỗi sợ hãi và sự thiếu thốn tình yêu thương. Hơn thế nữa, nó còn chẳng nhận thức được điều đó. Vậy đó, nhưng tớ lại không phải là một vị thần. Tất cả những gì tớ có thể làm cho nó chỉ là chấp nhận, tôn trọng và tin tưởng nó. Thấu hiểu không phải một việc dễ dàng, nhưng cũng không phải một điều không thể. Cậu luôn có khả năng làm mọi thứ nếu điều đó xuất phát từ chính trái tim của cậu. Cậu đã thấu hiểu bản thân mình chưa? Cậu có muốn thấu hiểu một ai đó không? Hãy chia sẻ những cảm nhận và suy nghĩ của cậu về sự thấu hiểu ở phần comment nhé. Tớ vẫn luôn ở đây và luôn sẵn sàng để lắng nghe những chia sẻ của cậu. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.